Xin chào, mình là Uyên đây. Tuần vừa rồi của mọi người trôi qua như thế nào ạ? Nhà mình vừa có dịp ghé qua chợ cây cảnh, tiện thể thì đi ngắm nghía và mua thêm một vài cây trồng trong nhà. Lần đầu tiên đến đây thì mình hơi bị choáng ngợp ấy, bởi vì ở đây có rất nhiều loại cây mà mình thích. Nhìn cây nào cũng chỉ muốn được ôm hết về nhà để trồng ấy. Trong một vài video trước thì cũng có một số bạn nhắn tin hỏi mình, đấy là làm thế nào để có thể trồng được cây trong nhà tắm. Như các bạn thấy đấy, nhà tắm nhà mình thì không hề có cửa sổ, có nghĩa là nó rất ít và gần như là không có ánh sáng mặt trời. Nhưng các cây mình để trong nhà tắm thì vẫn có thể phát triển được. Để mà nói thì thực ra mình không có nhiều kinh nghiệm lắm đâu, nhưng hôm nay mình sẽ mạnh dạn chia sẻ tất cả những điều mà mình biết cho các bạn. Điều đầu tiên đó là chúng mình phải lựa chọn những cây sống được trong môi trường thiếu sáng và những cây ưa ẩm. Thường thì mình sẽ chọn những cây mà mình từng trồng hoặc là những cây mà mình đã hiểu rõ về chúng. Mọi người có thể để chậu cây trồng đất trong nhà tắm, nhưng với mình thì mình sẽ ưu tiên chậu cây thủy sinh hơn, tại vì nó dễ chăm sóc. Và hầu hết những cây mình đang trồng ấy thì đều có thể sống thủy sinh được. We all need a turn and leave. Oh baby, this time we'll be gone forever, never in a lifetime. Will you see us back here again? So come before it's too late. Hurry now, 'cause I can't wait. Let's put on our anthem. We'll be singing all night long, all night long. Để chuyển từ cây trồng đất sang cây thủy sinh thì điều đầu tiên mọi người cần tỉa bớt rễ đi một chút, loại bỏ những cái lá vàng ở sát gốc, sau đó thì rửa sạch lại phần rễ trước khi cho vào lọ để tránh cho nguồn nước bị ô nhiễm nhé. Thực ra cây này đều là những cây mà mình đã từng nhân giống từ những cây mẹ bằng cách đơn giản là cắt cành và dâm nó trong nước. Để có được một chút ít kinh nghiệm như thế này thì không ít chậu cây của mình đã phải hy sinh đâu ạ. Nhưng mà bù lại thì những cây hiện tại của nhà mình đang sinh trưởng rất tốt. Hơn nữa thì mình cũng đã nhân giống ra khá nhiều chậu cây con để đem tặng bạn bè rồi đấy. Time will be gone forever, never in a lifetime. Will you see us back here again? So come before it's too late. Hurry now, 'cause I can't wait. Let's put on our anthem. We'll be singing all night long, all night long. Điều thứ hai, vì điều kiện trong nhà tắm là tương đối ẩm nên bạn cần chú ý không nên tưới quá nhiều. Cây mà không thoát nước kịp thì sẽ gặp úng rễ đấy. Còn đối với những cây thủy sinh thì bạn nên duy trì một lượng nước ngập khoảng 2/3 phần rễ và nhớ là nên thay nước thường xuyên, khoảng mỗi 1 tuần một lần. Hoặc là khi bạn thấy nước bắt đầu đục thì bạn phải thay ngay đấy nhé. Không cần nhiều đâu, nhưng mà thỉnh thoảng hãy bổ sung thêm dinh dưỡng cho cây để cây phát triển tốt hơn. Nói chung là để không mất thời gian và tiền bạc như mình thì mình gợi ý các bạn nên chọn chủ yếu là các cây thuộc giống trầu bà. Ví dụ như là vạn niên thanh này, trầu bà lá tim, trầu bà Pháp, trầu bà cẩm thạch, trầu bà thái vàng, trầu bà trắng. Ngoài ra thì còn có các cây khác như là cây lan chi,
cây ngọc ngân, cây vạn lộc, cây kim tiền, cây lưỡi hổ và các cây thuộc họ nhà Dương Sỉ. Đó chỉ là một số loại cây mà mình biết thôi. Còn nếu mà các bạn có biết những cây nào phù hợp hơn thì hãy bình luận xuống bên dưới cho mình biết với nhé. Một cách để mình vừa trang trí chậu cây vừa giúp nhà tắm thêm mới lạ đó là dùng các chai lọ thủy tinh cũ để tái chế thành một chậu thủy sinh. Mình sử dụng loại dây thừng này để tự làm một vài chậu macrame đơn giản. Thực ra thì mình chỉ sử dụng các nút thắt cơ bản thôi và mình hay tham khảo các mẫu ở trên Pinterest và trên YouTube. Nếu các bạn có thể, hãy tự sáng tạo ra những sản phẩm của riêng mình. Bằng cách này, chúng ta có thể tái chế đồ cũ thành những chậu cây xinh xắn, đáng yêu mà không hề tốn kém. Và nếu các bạn muốn thì trong video sau mình sẽ chia sẻ kỹ hơn về cách mình làm và những ứng dụng của macrame trong cuộc sống của mình nha. In the cold kitchen light, we both look for a sign, and you say these are troubles of mine. Weary thoughts of breaking up, coming under your skin. Điều thứ 3, tuy cây có thể sống trong điều kiện thiếu sáng nhưng không có nghĩa là mình bỏ mặc chúng trong bóng tối đâu nha. Mọi người nên ưu tiên đặt cây ở những nơi gần cửa ra vào, cửa sổ và những nơi có thể đón được thêm nguồn sáng tự nhiên, hoặc là những vị trí ở ngay dưới ánh đèn. Hiện tại thì nhà tắm nhà mình đang sử dụng 3 bóng đèn 15W. Một ngày thì mình sẽ bật khoảng 5 đến 6 tiếng để cây có thêm nguồn sáng để sinh trưởng. Mọi người có để ý thấy khi bật tắt thì có 3 chế độ sáng khác nhau không ạ? Đôi khi chúng ta cũng cần phải đón nhận những nguồn năng lượng tích cực từ tự nhiên để nuôi dưỡng tâm hồn trí óc, thì cái cây cũng như vậy đó mọi người. Thi thoảng thì mình cũng nên mang các chậu cây ra ngoài để tắm nắng, nhưng lưu ý với mọi người là khi mang cây ra ngoài thì đừng đặt cây ở nơi có nắng chiếu trực tiếp, mà hãy đặt cây ở nơi có ánh sáng tự nhiên vừa đủ để tránh cho cây bị sốc nhé. That I have to agree, there is no one as reckless as me. And now that you are in me, and there's no way without, cannot function with this power out. There were no reasons why, guess our beauty must die. We try hard. So reckless.
Có một chuyện khá là vui, đó là ai mà đến nhà mình lần đầu tiên cũng đều rất ngạc nhiên về số lượng cây mà mình trồng. Nhưng mình thì lại thấy nó đâu có nhiều đến mức mà mọi người phải mắt chữ O miệng chữ A thế nhỉ? Không biết với mọi người thì thế nào, nhưng mà với mình thì một không gian xanh trong cuộc sống ở thành phố này là một điều cực kỳ cần thiết. Vì không gian nhà mình có giới hạn nên là mình đã tém lại rồi đấy, chứ không thì mình còn trồng nhiều hơn nữa cơ. Mọi người biết sao không? Trồng cây với mình nó là một niềm vui, là một sở thích. Nên khi mình bỏ công sức hay là thời gian ra chăm sóc thì mình sẽ không hề thấy mệt mỏi. Trái lại mình còn cảm thấy thư giãn và thoải mái cơ. Mình nghĩ là với ai mà yêu thích cây xanh thì chắc chắn sẽ hiểu được cảm giác của mình thôi, phải không ạ? Maybe our lives were not meant to collide from the start, but who could foresee the fall? Maybe it's time to decide what to do with the fact that it happens to us all. From time to time it all comes around, and no one knows the end. We're all building bridges slowly, tearing them down fast to start over. We're all trying to come over memories of the past and start over. The past can start over. Start over. Stay alive to prevent all the chaos, but happiness can't wait. Thêm một điều cuối cùng là bạn nên tìm hiểu về các loại cây mà bạn đang trồng. Ví dụ như là cây này là cây gì, nó phát triển mạnh nhất ở môi trường nào và những nhu cầu cơ bản để nó có thể sống được, ví dụ như là ánh sáng, nước hay là dinh dưỡng. Nói tóm lại là còn tùy thuộc rất nhiều về sở thích cá nhân cũng như là cách bố trí phòng tắm của mỗi gia đình mà bạn có thể lựa chọn các loại cây, vị trí đặt cây sao cho phù hợp nhất với mong muốn của mình. Trên đây chỉ là một số kinh nghiệm của bản thân mình thôi. Nếu mọi người có thêm những thông tin hoặc kiến thức nào hay ho hơn thì hãy nhớ chia sẻ ở phần bình luận bên dưới cho mình biết nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã dành thời gian cho mình. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.